Good morning, everyone, and thank you very much for the opportunity to speak to you today on musculoskeletal ultrasound. Tôi xin cảm ơn công ty BV ngày hôm nay đã tạo điều kiện cho tôi đến đây cùng chia sẻ kinh nghiệm về siêu âm cơ xương khớp với các bạn. It is quite a privilege to be asked to present at such a gathering, and I hope to impart some of my knowledge onto you today. Tôi cũng hy vọng là tôi đi chia sẻ về những chi tiết về những kiến thức của tôi đã có được trong thời gian hành vừa qua. So this morning I'd like to speak to you just briefly on an introduction to musculoskeletal ultrasound, and then we'll move on to imaging of the shoulder. Đầu tiên tôi xin nói về cái phần mà giới thiệu về những kỹ năng kỹ thuật của siêu âm cơ xương khớp, sau đó tôi sẽ nói tiếp theo về phần siêu âm khớp vai. So with imaging of the musculoskeletal system, essentially we are imaging anatomy, and our knowledge of anatomy needs to be very strong. Nói về cái siêu âm thì chúng ta phải nắm vững về giải phẫu thật là kỹ thì thực hành mới tốt. So in our practice, we highly recommend these following anatomy books, and we refer to them frequently during the course of our day. Tôi giới thiệu với các bạn hai cuốn sách này là giống như kia chỉ nam là các bạn coi qua cuốn sách này để nắm giải phẫu. Another very good reference book is this one by Martinoli. It covers all musculoskeletal applications and is a very good book. Đây cái cuốn sách là nói về rất là chi tiết và sâu về siêu âm. Cái cuốn này là xuất bản năm 2006 á, có ebook của các bạn nếu có điều kiện có thể đao về coi rất là chi tiết ạ. But in present day or more recently, there is a lot of online information that we're able to gather just by googling or going online. Mình có thể đao từ internet về được. So with ultrasound, musculoskeletal ultrasound, we need very high-end ultrasound equipment to get the best results. Yêu cầu về kỹ thuật thì rất là cao để đáp ứng về yêu cầu về hình ảnh. And we're very lucky that GE have got such a range of machines that are very capable of this task. Công ty GE thì có một số các dòng máy có thể đáp ứng được cái nhu cầu này. With transducer requirements, we use primarily linear transducers. Về đầu dò thì yêu cầu tiên quyết đó là phải đầu dò phẳng. And it's advantageous or an advantage to have multiple probes with multiple frequencies, so we can look at very superficial structures and also very deep structures. Mình cần cái tần số cao để khảo sát được chụp cái chính là các mô ở nông. And we're very lucky that with GE equipment, these transducers are able to do this very well. Rất may mắn là công ty GE đã có đáp ứng được cái nhu cầu này, có rất là nhiều các dòng đầu dò. We also use the curved array, which is one that we would use. This one here for abdomen. We use this for very deep structures like hips. Chúng tôi công ty GE có cái dòng đầu dò cong có thể khảo sát những cái mô sâu tạng sâu như là khớp háng. So it is important to try and have a few different transducers to choose from. Ngoài ra còn có các dòng đầu dò khác chúng ta có thể chọn lựa để sử dụng đúng mục đích. Also, with equipment, it's important to have very good color sensitivity, looking for the neo vessels or the very small blood vessels that we see. Chúng ta có thể sử dụng những cái phương tiện khác, những cái phần mềm để khảo sát những cái mô chi tiết. So power Doppler is very good. Cái kỹ thuật power Doppler. And it is good to use extended field of view. So in this instance, we're able to do an extended field of view of an Achilles tendon, and we're able to see the entire structure of the Achilles in one picture. Ngoài ra sử dụng cái kỹ thuật là mở rộng trường khảo sát, tức là mình khảo sát một cái đầu dò của mình khoảng là 4 cm, thì với một cấu trúc như là đơn axi cơ thể dài hơn 4 cm, nhưng mà nhờ cái kỹ thuật này mình có thể kéo dài và khảo sát toàn bộ cấu trúc. With the new transducers,
we can get very good near field imaging, but a standoff medium, a little pad, is sometimes good just to look at the skin tissue, the skin layer. Đối với những cái mô, những cái cơ thể, bộ phận cơ thể mà nó không có đều thì có thể sử dụng cái miếng đệm chứa một lượng nhỏ cell để giữa cái mô khảo sát và đầu dò giúp khảo sát chi tiết hơn. So with ultrasound, the normal tendons, they appear as long and thin. They've got a fibular echo texture, and they can be either round or oval in appearance. Đối với gân cơ thì hình ảnh siêu âm bình thường là dài và mỏng, có hồi âm, có cái cấu trúc dạng sợi, và trên mặt cắt ngang thì có hình tròn hoặc là hình oval. And with ultrasound, we're able to use anisotropy to our advantage in musculoskeletal imaging as well. Cái bất tiện duy nhất của cái siêu âm cơ xương khớp là hiện tượng bất đẳng hướng. So this is an image of a normal tendon. You can see the nice tight fibular pattern of the tendon. Đây là cái hình ảnh của siêu âm bình thường, trên mặt cắt dọc mình thấy là cái hình ảnh các sợi phản âm dày, có phản âm. So you can think of a tendon like a sheets of paper, nicely tightly packed together. Mình cứ tưởng tượng rằng là các sợi của gân cơ giống như là một xấp giấy, những cái tờ giấy bị dồn vào nhau. In transverse, we see them as oval structures with these little echogenic or bright fibular patterns throughout. Trên mặt cắt ngang của gân cơ thì mình thấy có hình ảnh có phản âm và có những cái đốm phản âm dài bên trong. And the advantage that we have with ultrasound over any other imaging modality cái lợi của siêu âm là mình đánh giá động học, cử động của gân cơ trong lúc khảo sát bệnh nhân is that we're able to use dynamic movement to visualize the structures more clearly. Mình đánh giá được cái gân cơ gấp duỗi rất là rõ ràng. So we can see here that this is the musculotendinous junction of a tendon in the wrist, and with flexion and extension, you're able to see the tendons moving quite nicely. Mình sẽ đánh giá được cái vị trí chuyển tiếp giữa phần cơ và phần gân cử động trong các động tác rất là duỗi của cổ tay. With normal muscles, we're able to see, if you think of the muscle as a feather, so we have the spine of the feather, and then we have the fluffy parts of the feather coming down off here and joining onto this central area. Ở đây là hình ảnh cắt dọc của một cái cơ, sẽ có cái dạng lông vũ, có một cái sống phản âm dày ở ngay giữa, và những cái thớ cơ khác sẽ bám vào ngay cái sống đó. So in longitudinal plane, we see this feather appearance, and in the transverse plane, we have a speckled appearance. Trên mặt phẳng cắt dọc của phần cơ bên trái màn hình đó là hình ảnh lông vũ, qua cái bên phải màn hình đó là hình ảnh cắt ngang, sẽ có dạng đốm đấm tấm bên trong. When we are doing examinations of muscles, we are able to use our clinical skills to our advantage. Khi mà làm siêu âm mình nên sử dụng những cái kỹ năng khám lâm sàng để hỗ trợ tìm thông tin. In that we ask the patient to point to the maximum area of tenderness with one finger. Mình yêu cầu bệnh nhân chỉ cho mình, dùng một ngón tay chỉ cái điểm đau là ở đâu. So with this one finger test, we're able to really concentrate on where the patient is sore and move the tendon or the muscle and see if we can see any fine tears. Bệnh nhân chỉ đúng cái điểm đau và kiểm tra cái vận động của bệnh nhân thì mình sẽ biết chính xác. Through contraction and also extension of the muscle, and we're also able to use compression on the muscle as well to see if we can see any fluid or separation of fibers. Mình yêu cầu bệnh nhân co cơ hoặc là duỗi cơ và dùng cái biện pháp ép để khảo sát. The other advantage of ultrasound is that we're very quickly able to compare to the other side that may be normal. Cái điểm lợi tiếp theo là mình có thể so sánh giữa cái vị trí có triệu chứng và cái vị trí bình thường đối bên của bệnh nhân. We are also able to have a look at nerves.
So the nerves have a very similar appearance to tendons in that they are tightly packed together. Đây là hình ảnh siêu âm các dọc bình thường của thần kinh, cũng có hình ảnh tương tự với của gân cơ. But as we know, the nerves move between muscle fiber or between muscle planes. Thần kinh thì di chuyển giữa các mặt phẳng của cơ gân. So by moving the arm or moving the leg, we're able to get the muscles to move independently to the nerve. Tuy nhiên cái vận tốc, cái động tác mà gấp và duỗi của cái gân cơ thì nó sẽ tách biệt với thần kinh. So in a transverse plane, once again, it looks very similar to a tendon. Trên là phẳng cắt ngang của thần kinh thì có hình ảnh tương tự với của gân. But when we move the transducer, we're actually able to see the nerve as it comes up through the canal. Khi chúng ta di chuyển cái đầu giò xuống sẽ thấy cái di chuyển dọc theo một cái thần kinh. I'll just see if I can play it again. Anyway, so just by moving the transducer, we're able to watch this nerve coming up in between the different muscle planes. Khi mình di chuyển cái đầu giò đi từ hướng khuỷu tay đến cổ tay thì mình sẽ thấy cái dây thần kinh nó di chuyển giữa các gân cơ xung quanh. So once again, in a longitudinal plane, we can see that the muscles are moving and this nerve is staying quite still. So we know that this is not a tendon because the muscles are moving. Khi mình được yêu cầu bệnh nhân gấp duỗi một cái động tác thì sẽ thấy các gân cơ di chuyển, còn cái dây thần kinh đó thì nó không di chuyển, mình sẽ phân biệt được đâu là gân cơ và đâu là thần kinh. The other structure that we're able to see quite well on ultrasound are bursae. Một cấu trúc khác cần phải khảo sát trên siêu âm đó là bao bọc dịch. And these are fluid-filled synovial membranes that reduce the friction in between the moving structures. Đây là một túi dịch chứa dịch và để ngăn cản cái sự cọ sát giữa các cấu trúc xương với nhau. And rarely they may communicate with the joints, so they can get quite large at times. Hiếm khi mà cái bao bọc dịch này thông nối với bao khớp. So this is looking at a bursa in the supraspinatus tendon, overlying the supraspinatus tendon. So this here is the bursa. So we've got the echogenic line is the peribursal fat. Đây là một bao bọc dịch dưới võng cùng cơ delta, thì cái bao bọc dịch nó thì là đường phản âm dày, bên trong nó là cái đường phản âm kén của dịch. And the bursa itself is just this hypoechoic structure just in here. Cái đường phản âm kén giữa hai đường phản âm dày là dịch chứa trong bao bọc dịch. Normally this bursa is only between 1 to 2 millimeters in thickness. Thông thường thì cái sinh lý của bề dày lớp dịch này từ 1 đến 2 mm. When we are talking about terminology, we tend to talk in terms of the long axis of the tendon. So longitudinal is the parallel long axis of the tendon, and transverse is perpendicular to the long axis of the tendon. Khi sử dụng những cái thuật ngữ trong siêu âm á, thì có thuật ngữ là cắt dọc và cắt ngang. Cắt dọc và cắt ngang này là so với cấu trúc mà mình khảo sát, chứ không phải là cấu trúc cơ thể. So as you can see, there are multiple conditions that ultrasound is actually able to see very well. Những cái triệu chứng của các cấu trúc này thì mình như liệt kê ở trên đây á, thì siêu âm khảo sát rất là tốt. And sometimes we can use the ultrasound. If we don't see any of these structures, at least we can exclude them from the differential diagnosis. Đôi khi chúng ta không thể thấy trực tiếp những cấu trúc này, nhưng mà mình có thể loại trừ những cái nguyên nhân gián tiếp. So sometimes a negative ultrasound is as good in diagnosis as a positive ultrasound. Đôi khi kết quả siêu âm sẽ trả lời là không có, là âm tính, nhưng mà để loại trừ một số trường hợp tại chỗ, những nguyên nhân tại chỗ. As we are able to exclude a number of conditions. Và để loại trừ những cái trường hợp, những cái nguyên nhân khác.